Với mình đây sẽ là con bàn phím đáng trải nghiệm nhất ở tầm giá 2 củ khoai. Đây là Gen 65, bàn màu đỏ đi kèm palette alu nha anh em. Âm hay, cảm giác có chắc chắn cùng phần sờ táp cũng đã được căn chỉnh ổn áp anh em ạ. So với bàn gốc thì con Gen 65 này mình có mót nhẹ và thay bộ keycap khác. Ở mặt sau cũng được thiết kế rất đẹp và có cả một miếng tạ đồng giúp con phím này đầm hơn và độ ổn định khi gõ mình cảm giác cũng tốt hơn. Em này cũng chơi được nhiều kiểu mounting và đa dạng palette để cho anh em tha hồ vọc vạch. Sau đây là sound test nhé.